Chào cô bác anh chị em và các bạn. Năm nay mình khuyên lại chia sẻ món ngon cho bữa tiệc Giáng sinh hoặc là lễ chào đón năm mới. Đó là một con vịt nướng theo kiểu của người Đức. Giòn lắm luôn. Y như heo quay. Vịt quay muối hay là vịt nướng muối. Cô bác anh chị em và các bạn cùng làm với mình khuyên món này. Để làm món này mình cần có một con vịt. Hôm nay mình mua con vịt Pháp. Vào ngày này thì ở Đức nhà nhà đều ăn vịt. Mình giã gừng ra, mình pha với lại 1 muỗng canh muối với lại 3 muỗng canh rượu trắng hoặc là rượu nấu ăn cũng được. Quậy lại, mình sát lên da, sau đó mình ngâm trong khoảng 5 phút rồi rửa sạch sẽ. Hôm trước mình khuyên có làm và chia sẻ đến cô bác anh chị em và các bạn. Rượu gừng có tác dụng rất tốt trong chữa trị, chống viêm, giảm sưng, giảm đau. Anh chị em và các bạn nào không may mà bị viêm gân gót hoặc là viêm khớp thì có thể lấy rượu gừng mình xoa bóp. Mình xoa xong rồi mình sẽ để ở đây khoảng 5 phút để khử mùi hôi long. Sau đó mình rửa lại thiệt là sạch luôn. Cái vịt này là vịt đông đá, thành thử mình khuyên đã để trong tủ lạnh, tức là ngăn lạnh. Đêm qua, sáng nay lấy ra nó mới tan. Rồi mình gỡ hết, bỏ cái mỡ này đi. Cứ mỗi 1 lít nước mình cho 40g muối. Tùy theo cái thau của anh chị em và các bạn. Đừng làm sao miễn là ngập cái con vịt thì thôi. 4 lít nước mình lấy 160g muối. Nếu như mình pha mà không thấy ngập con vịt á, thì pha thêm. Cứ 1 lít nước là 40g muối. Mình khuyên lấy muối hột, anh chị em và các bạn cũng có thể lấy muối bột cũng được luôn. Mình lấy nước nóng nửa lít. Mình quậy cho đến khi tan. Rồi châm tiếp vô đây 3,5 lít nước lạnh nữa. Tổng cộng là 4 lít. Nhớ là nước lạnh. Ở đây mình có đinh hương, đại hồi, thảo quả, trần bì. Không có thì mình lấy vỏ quýt khô. Trần bì 3g, 1 trái thảo quả, 2g, hồi khoảng 4g, đinh hương 2g. Tất cả cái này mình sẽ nướng hoặc là rang. Mình có nồi chiên không dầu thì gói trong giấy nhôm. Sau đó cho vào nướng 200 độ C, tức là 392 độ F trong vòng 8 phút. Anh chị em và các bạn nhớ lấy cái dao hay cái gì nặng nặng á, đậy lên. Để không thôi là cái này nó nhẹ quá, nó bay lên trên, nó làm xẹt lửa đó. Sau đó cái trái thảo quả mình đập ra. Cho vô thau nước luôn. Lấy cái bao ni lông sạch. Rồi cho hết cái nước vô. Mình cho vô xong rồi mình thấy nó ngập luôn đó anh chị em và các bạn. Nhớ cột dây chặt lại cho nó ngập lên, còn nếu không ngập thì pha nước thêm. Sau đó mình sẽ để trong tủ lạnh hoặc là chỗ nào lạnh cũng được. Mình để trong vòng 1 ngày 1 đêm, tức là 24 tiếng đồng hồ. Tuy nhiên cũng có thể để 12 tiếng. Nếu mình để 12 tiếng thì thịt nó chưa có ngấm lắm. Lúc đó thì anh chị em và các bạn cũng có thể tăng cái lượng muối lên. Nhưng mà là do cái con vịt này nó lớn nè, thành thử là anh chị em và các bạn nên ướp lâu lâu nó mới thấm được, không thôi là không có thấm mà mình ăn cái thịt dở lắm. Nhớ là cái lượng nước phải ngập con vịt nha. Những lúc Giáng sinh là lạnh, thường là mình đem ra ban công mình để 24 tiếng đồng hồ, anh chị em và các bạn sẽ nhìn thấy nó đỏ nè. Do cái gia vị nó ra, cũng như là cái máu từ trong con vịt nó ra đó. Bây giờ mình đem vô nhà, hoặc là từ trong tủ lạnh mình lấy ra, mình để bên ngoài cho nó nguội, nó không có còn lạnh nữa đó. Trong lúc đó mình đi chuẩn bị củ hành, hoặc là cà rốt, hoặc là trái cam, trái lê nữa, hoặc là trái táo. Nói chung là những cái loại trái cây như là hành lá này chẳng hạn, hành tây, để chút xíu mình cho vô.
Rồi mình để lên cái vỉ để cho nó ráo nước. Bỏ những cái gia vị này ra. Ở bên dưới mình để một cái khay để chút xíu nữa khi mình nướng nó chảy cái nước xuống, không có bị dơ lò. Một chút xíu sau thì anh chị em và các bạn cũng nhớ trút xuống cho nó chảy nước ra nha. Rồi để nó nằm im ở đây. Tất cả các loại trái cây như là lê, táo, củ hành, hành lá mình cắt nhỏ ra như vậy nè. Rồi cứ cho vô thôi. Vịt này mất cái phô câu rồi. Rồi cái bụng nó lớn quá. Nó chứa khoảng nửa ký. Nước cho đầy, nó căng lên luôn. Đầy luôn như vậy nè. Xiên thì mai lại, còn không thì cứ để vậy thôi. Bây giờ mình đi làm nóng lò ở 170 độ C, tức là 338 độ F. Chị em và các bạn để chức năng có cái quạt. Nếu mà không có cái quạt nữa trên nữa dưới thì mình phải tăng thêm 10 độ C nữa. Mình để tầng thứ 2 tính từ dưới lên, tức là tầng thứ 3 tính từ trên xuống. Chị em và các bạn thấy mình khuyên nướng có lò lớn đó, còn lò nhỏ thì nhớ để sát xuống dưới luôn nha. Thời gian là 70 phút, tức là 1 tiếng 10 phút. Mình để thêm 25 phút nữa, 200 độ C. Khi nào mà mình thấy nó bắt đầu chuyển màu nâu vàng lên là lấy ra nha. Mình để thêm 5 phút nữa thì thấy nó vàng được rồi. Bây giờ tắt lò. Ôi trời ơi, ngon quá anh chị em và các bạn ơi. Món ăn truyền thống trong các dịp lễ Giáng sinh hoặc là chào đón năm mới của người Đức. Salad ăn với lại vịt quay